Tonkin, Hanoï, conte populaire. Le même épelé. Lưỡng là dày gió với mai mưa. Lần lửa lên mang tiếng ứng hờ. Cam để mấy lâu tin nhạn vắng. Nên giờ gọi chút tạ tình xưa. Chanson d'amour. Trên trời có đám mây xanh, giữa mây trắng chung quanh với vàng ước thì anh lấy được nàng. Anh qua gạch ác chàng về xây, xây dọc anh lại xây ngang, xây hồ bát nguyệt cho nàng giữa chân. Nên gia đình nhai ân chẳng nên gia gạch vác chàng, anh lại phu gia về dân vác chàng. Cái cần câu trúc, cái lưỡi câu đắc, anh bắt người ngọc ném sang câu rồng, người ta câu ế câu sông, để anh dốc một lòng câu lấy nguyệt hoa. Le même épelé. Trên trời có đám mây xanh, ở giữa mây trắng chung quanh mây vàng, ước gì anh lấy được nàng. Anh mua gạch bát chàng về xây, xây dọc anh lại xây ngang, xây hồ bát nguyệt cho nàng giữa chân. Nên gia đình ai nghĩa ơn, không nên ra gạch bát chàng, anh trả về chân bát chàng. Cái cần câu chúc, cái lưỡi câu chắc, anh ném mồi ngọc vứt xa câu rồng, người ta câu bể câu sông, đây anh